Vâng, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt nhạc chuông cho iPhone. Đây mình đang cài từ một bản nhạc chuông cho iPhone 5, thì nhân tiện mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài nhạc chuông theo yêu thích của mình cho dễ yêu. Đầu tiên mình sẽ kết nối iPhone với iTunes này, mình sử dụng Tune nhá. Mà thực cái Tune này nó rất là đơn giản để cho người mới sử dụng hay là người mới bỡ ngỡ chưa biết sử dụng là gì, mình chỉ cần kết nối. Đây mình sẽ thoát ra, mình kết nối cho các bạn xem. Đấy. Đầu tiên mình cắm điện thoại vào, xong mở Tune lên, nó sẽ hiện ra nhận dạng được iPhone. Đây là iPhone 5G. Đấy. Đấy, nếu mà mình muốn cài đặt nhạc chuông thì mình sẽ vào cái phần dinh. Sau đó mình sẽ chọn bài một bản nhạc mình đã cài sẵn về trong máy tính, mình sẽ vào form PC. Phần trên là phần bắt đầu, mà phần dưới là phần kết thúc. Cài nhạc chuông này thì chỉ có cài được trong vòng 40 giây thôi. Cài nhạc chuông cho iPhone nên mình sẽ chọn phần bắt đầu và phần kết thúc chỉ trong vừa tròn 40 giây. Quá là sẽ không cài được. Đấy. Mình sẽ tính từ đấy. Từ phút thứ 30 thì 40 giây thì sẽ là phút chứ qua một phút một chút. Chọn thế. Đây là phần lưu trực tiếp vào trong máy này. Hoặc là lưu vào trong máy tính. Đây mình sẽ lưu luôn trực tiếp vào trong máy. Còn một bản mình sẽ lưu trực tiếp vào trong máy tính. Rồi, thế là xong. Thế là mình vào phần nhạc này, vào phần dinh này.
đó mình sẽ chọn. Ai bé nào xin này, xin ra kiếm mình mang hàng nào nghỉ này, có này, bao tiền này, ổn nhỉ, có treo cái thẻ 10 nghìn. Vi lên, bạn xin lên. Đây, trong phần này đã lưu sẵn. Đây là phần trong của iPhone, đây là gì? Đây là phần nhạc. Đó, sau đó mình sẽ vào phần cài đặt nhạc chuông thì sẽ có hiển thị hai bài này. Đấy, thế là thao tác xong. Chúc các bạn thành công.